ta đi vào cái phần thứ hai, chúng ta sẽ tìm hiểu các cái phương pháp cũng như là các cái kỹ năng để mà chúng ta biết cách xây dựng mối quan hệ. Đầu tiên là chúng ta đi vào cái phần so sánh về giao tiếp. Có hai cái mức chúng ta cần phân biệt, đó là giao tiếp hiệu quả và giao tiếp không hiệu quả. Thế nào là giao tiếp hiệu quả và thế nào là giao tiếp không hiệu quả? Giao tiếp hiệu quả như thế này. Giao tiếp hiệu quả là nhất, trình bày điều muốn nói một cách đơn giản và rõ ràng. Trình bày điều muốn nói một cách đơn giản và rõ ràng. Còn giao tiếp không hiệu quả là thông điệp vô nghĩa hoặc không ai muốn nghe. Rồi, giao tiếp hiệu quả là thể hiện tính nhiệt huyết, lòng say mê khi trình bày. Còn giao tiếp không hiệu quả là giao tiếp tẻ nhạt, nói nhỏ, nói nhiều, không có nhiệt huyết trong khi nói. Và giao tiếp hiệu quả là thể hiện giao tiếp đúng đối tượng, đúng lúc, đúng nơi. Còn giao tiếp không hiệu quả là thể hiện giao tiếp không đúng đối tượng, hoặc là không đúng nơi, hoặc là không đúng thời điểm. Bây giờ bạn hãy hình dung ra các cái tình huống mà gần đây nhất hoặc là trong quá khứ mà bạn giao tiếp hiệu quả, mà bạn cảm thấy là giao tiếp hiệu quả và bạn thích với cái tình huống đó. Bạn liệt kê ra coi có bao nhiêu cái tình huống mà bạn cảm thấy rằng là bạn hài lòng với cái giao tiếp của bạn. Giao tiếp đó nó xảy ra khi nào, nó xảy ra với ai và trong cái hoàn cảnh nào. Bạn thử liệt kê ra 3 đến 5 cái tình huống mà giao tiếp hiệu quả mà bạn đã từng đạt được. Rồi tiếp theo bạn hãy liệt kê ra cũng khoảng từ 3 đến 5 cái tình huống mà giao tiếp mà bạn đã giao tiếp không hiệu quả trong quá khứ, đặc biệt là trong thời gian gần đây. Xem coi cái giao tiếp hiệu quả, giao tiếp không hiệu quả đó nó diễn ra khi nào, với ai và trong hoàn cảnh nào. Rồi bạn so sánh, rồi bạn đúc kết ra nếu mà trong cái tình huống giao tiếp hiệu quả như vậy thì bạn học được cái gì, và cũng như trong cái các tình huống giao tiếp không hiệu quả, rồi bạn học được cái gì, bạn rút ra được những cái kinh nghiệm gì, để từ đó là bạn tránh trong những lần giao tiếp sau. Chúng ta đi vào các cái phương pháp giao tiếp hiệu quả. Cái phương pháp thứ nhất là chúng ta tạo ấn tượng trong vòng 30 giây hoặc là 60 giây. Thì người ta nói rằng là trong giao tiếp để tạo ấn tượng được với người đối diện, với những người đối diện, thì chúng ta chỉ cần là trong vòng 30 giây là đủ. Nếu chúng ta không có đủ thời gian, nếu chúng ta chưa biết cách là tạo ấn tượng trong 30 giây, chúng ta có thể tăng lên là trong vòng 60 giây, đó là trong vòng 1 phút là chúng ta tạo được ấn tượng là đủ. Thế thì cái phương pháp là tạo ấn tượng trong vòng 30 giây là như thế nào? Trong cái phần này các bạn cũng sẽ được tìm hiểu. Ở đây các bạn hãy nhìn trên màn hình máy vi tính, chúng ta hãy nghiên cứu. Tôi sẽ liệt kê ra khoảng là 10 cái hình về cái trái cây, các loại trái cây, và các bạn hãy thử rằng cố gắng xem coi mình nhớ được là bao nhiêu cái trái cây trong các cái hình. Chúng ta bắt đầu nhé. Thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm. Hết. Rồi, bây giờ các bạn thử liệt kê ra trong 5 cái slide đó, trong 10 cái loại trái cây đó, bạn nhớ được bao nhiêu cái các bạn liệt kê ra.
trong 10 cái loại trái cây mà trong màn hình hiện ra thì chắc chắn rằng là các bạn sẽ có được, hầu hết các bạn đều có là mít, và cái thứ hai nữa là thanh long, và một cái nữa đó là ớt, cà rốt. Và có 4 cái mà đa phần các bạn liệt kê đúng, đó là cà rốt, ớt và cái mít cũng như là thanh long. Tại sao vậy? Và thưa các bạn, thì ở đây là người ta nói rằng là đây là một trong những cái ấn tượng 30 giây, là cái mà người ta dễ nhớ nhất, dễ đọc vào mắt, dễ nhớ nhất, đó là cái thời điểm đầu tiên, và cái thứ hai là cái thời điểm cuối cùng. Còn ở giữa là cái gì đó thì nhiều khi người ta không nhớ, không biết, không nhớ, mau quên, rất là mau quên những cái ở giữa. Như vậy thì tạo ấn tượng 30 giây là cái phương pháp là như thế nào? Tạo ấn tượng 30 giây có nghĩa là chúng ta nói cái gì, cái câu mà chúng ta nói, chúng ta giới thiệu người khác hay là trong giao tiếp, là chúng ta ấn tượng là ngay cái lúc đầu tiên gặp gỡ là cái lúc thứ nhất. Cái thứ hai nữa đó là cái lúc kết thúc, lúc cuối. Cũng như trong một cái, chẳng hạn như trong một cái bài trình bày, bài phát biểu, chúng ta nói rất là nhiều thứ, nhưng mà ấn tượng hay không là 30 giây đầu tiên của cái bài trình bày khi chúng ta đứng phát biểu, và như nữa cuối cùng là chốt lại khi mà chúng ta kết thúc cái bài phát biểu. Đấy là chúng ta nói cái gì, người ta nhớ ấn tượng nhất là hai cái thời điểm đó. Đấy là cái thời điểm để chúng ta tạo ấn tượng, để tạo ấn tượng với người khác. Cho nên rằng là chúng ta hãy nhớ rằng là hãy khởi đầu một cách đầy tự tin, mạnh mẽ, và kết thúc bằng một sự thôi thúc hành động. Đây là cái phương pháp tạo ấn tượng như vậy, là hãy khởi đầu một cách đầy tự tin, mạnh mẽ, và kết thúc bằng một sự thôi thúc hành động. Ta nói rằng một mở đầu và kết thúc mạnh mẽ sẽ động lại rất lâu trong lòng khán giả. Cái thứ hai là hãy nắm bắt sự chú ý của người đối diện ngay từ đầu và làm cho họ muốn tìm hiểu thêm khi bạn kết thúc. Đó là cái phương pháp để chúng ta tạo ấn tượng. Ở đây một cái ví dụ để cái cách để gây ấn tượng 30 giây. Ở đây là một cái đoạn mà tôi muốn là chúng ta phát biểu hay chúng ta nói, rồi chúng ta giới thiệu các cái chương trình đào tạo của thành công học. Trong đó có cái hội thảo về cái hội thảo làm thế nào để nâng cao kỹ năng giao tiếp ứng xử và tạo lập quan hệ. Ở đây là một cái ví dụ, tôi trình bày ví dụ này cho các bạn. Một trong những kỹ năng cần thiết nhất để mỗi cá nhân phát triển sự nghiệp của mình đó là kỹ năng giao tiếp. Hẳn bạn đã từng gặp trường hợp có một người được đánh giá là rất giỏi kiến thức chuyên môn nhưng là yếu trong khả năng giao tiếp và truyền đạt. Điều gì xảy ra với người này? Có lẽ nhiều người cảm thấy tiếc nuối cho người đó qua câu nói như: ước gì anh ấy có khả năng giao tiếp tốt hơn thì anh ấy đã làm ship từ lâu. Hội thảo làm thế nào để nâng cao kỹ năng giao tiếp ứng xử và tạo lập mối quan hệ của thành công học được tổ chức nhằm giúp người tham dự nắm được các kỹ năng giao tiếp và ứng xử tạo lập quan hệ để đạt được thành công trong cuộc sống. Đó là một trong những cái cách mà chúng ta có thể là tạo cái ấn tượng về một cái chủ đề nào đó trong vòng 30 giây. Ở đây chúng ta nghiên cứu một cái phát biểu của ông Steve Jobs lúc kết thúc cái bài giới thiệu sản phẩm iWatch, được nhiều người đánh giá rất là cao. Các bạn nghiên cứu, có dịp để nghiên cứu, chúng ta cùng nghiên cứu thử. Ông phát biểu như thế này lúc mà kết thúc cái phần trình bày của mình. Để kết thúc, tôi chỉ muốn nói rằng chúng tôi thật sự may mắn. Chúng tôi yêu thích những điều chúng tôi làm. Chúng tôi đã nỗ lực hết mình bởi vì chúng tôi yêu thích nó. Và muốn cảm ơn tất cả những con người tuyệt vời tại Evo đã mang sản phẩm này đến cho quý vị trong ngày hôm nay. Tôi muốn cảm ơn những gia đình, những cặp vợ chồng, người yêu, các đối tác đã để cho chúng tôi làm những điều chúng tôi yêu thích. Bởi vì nếu không có sự ủng hộ này, chúng tôi không thể làm được. Xin các bạn cứ tự nhiên dùng thử và thưởng thức sản phẩm mới này. Cảm ơn rất nhiều.
dùng 4 câu hỏi này để chúng ta soạn cái mở đầu, cách tạo ấn tượng trong vòng 30 giây. Thứ nhất đó là dịch vụ, sản phẩm, công ty hay sự nghiệp của tôi là gì? Dịch vụ, sản phẩm, công ty hay sự nghiệp của tôi là cái gì? Trả lời được câu hỏi này thứ nhất. Thứ hai đó là tôi có thể giải quyết vấn đề gì, hay là tôi có thể đáp ứng nhu cầu gì cho quý khách, cho quý vị ở đây. Thứ ba đó là đâu là cái điểm khác biệt của tôi. Và cái thứ tư đó là tại sao bạn cần phải quan tâm đến điều mà tôi đang nói. Đây là 4 cái câu hỏi. Bạn hãy soạn cái nội dung cho phần trình bày của mình xoay quanh vào 4 cái câu hỏi đó để mình tạo được cái nội dung nó xúc tích, nó ngắn gọn nhưng mà đi đúng chủ đề. Cái phương pháp thứ hai để chúng ta xây dựng cái mối quan hệ tốt với mọi người, để chúng ta giao tiếp tốt với mọi người, đó là chúng ta thể hiện lòng nhiệt huyết. Lòng nhiệt huyết viết tắt đó là chỉ số BQ. Cái chỉ số này nó thể hiện cái mức độ nhiệt huyết mà bạn biểu lộ khi giao tiếp với người khác. Cái chỉ số này càng cao thì cái khả năng thu hút người đối diện càng cao. Tác giả Robert Slater mô tả John Chambers là CEO của Cisco, của hãng máy tính Cisco, là người đầy nhiệt huyết và sôi nổi. Những người quản lý tài chính cho biết họ sẵn sàng đâm đầu vào lửa vì người đàn ông này. Đây là một cái người có chỉ số BQ rất là cao, đó là ông John Chambers, tổng giám đốc điều hành của hãng máy tính Cisco. Chúng ta có thể lên trên YouTube chúng ta tìm, hoặc là trên Google chúng ta tìm thêm các cái bài phát biểu cũng như là các cái slide, các cái presentation của ông John Chambers để chúng ta tham khảo thêm về cái chỉ số nhiệt huyết của ông ta. Cái chỉ số BQ nó được hình thành bởi hai cái yếu tố. Cái thứ nhất đó là cái lòng say mê của bạn đối với cái chủ đề hay là đối với cái vấn đề mà bạn đang quan tâm. Thứ nhất là lòng say mê. Cái thứ hai đó là cái sức sống của bạn. Cái sức sống của bạn là nó tạo ra cái chỉ số nhiệt huyết. Ví dụ như chúng ta có lòng say mê nhưng mà chúng ta không có sức sống, chúng ta mệt, chúng ta uể oải trong người, chúng ta thể hiện ra cái nét mặt của chúng ta không có tươi tỉnh. Để chúng ta mặc dù chúng ta có lòng say mê nhưng mà chúng ta không có sức sống, cuối cùng là cái chỉ số nhiệt huyết nó cũng thấp. Cho nên là lòng say mê cộng với sức sống là bằng chỉ số nhiệt huyết. Chúng ta đi sang cái phương pháp thứ ba, đó là lấy được cảm tình của người đối diện. Làm thế nào để chúng ta giành được cái cảm tình của người đối diện ngay từ những cái giây phút đầu tiên mà chúng ta gặp gỡ. Tại vì người ta nói rằng nếu mà ta nhìn ta giao tiếp và ta nhìn thấy mình mà ta ấn tượng với mình, người ta thích mình, thì sau đó cái cuộc giao tiếp nó diễn ra rất là dễ. Còn ngược lại, trong cái lúc mà mới gặp gỡ mà chúng ta nhìn cái mặt hay là người khác nhìn cái mặt của mình, thì người ta cảm thấy là không có cảm tình, hoặc là không có cảm tình, hoặc là không có thích, thì sao? Thì tất cả các cái giao tiếp sau đó giữa mình với người đó, thứ nhất là trở nên là dè dặt. Cái thứ hai đó là cứng nhắc, sượng. Cái thứ ba nữa có thể là không có giao tiếp được, người ta không thích, nó gây ra những cái xung đột không đáng có.
Thế thì ở đây có cái lưu ý, cái lời khuyên dành cho bạn trong cái phương pháp lấy được cảm tình của người đối diện, đó là nếu bạn muốn đánh đúng vào tình cảm của mọi người và làm cho họ phấn khích, bạn phải thu hút trái tim trước bộ não. Nếu không, bạn sẽ làm cho họ buồn ngủ và chán nản. Thế là chúng ta muốn nói chuyện với người khác, chúng ta muốn giao tiếp, muốn lấy lòng được người khác, muốn làm cho họ phấn khích, thì chúng ta phải thu hút cái trái tim của họ trước khi thu hút cái bộ não của họ. Là cảm tình và ấn tượng là cái trái tim nó cảm nhận trước, còn sau đó xử lý dữ liệu, phân tích, logic giờ thì mới dùng cái não. Thế thì cái tim đó, nó quan trọng hơn là cái não trong. Cái thứ tư, cái phương pháp thứ tư đó là chúng ta phải chăm sóc giấc ngủ của mình. Người ta nói rằng thiếu ngủ thường xuyên sẽ hút cạn nguồn năng lượng dự trữ, làm cho khả năng tư duy kém, hành vi bất thường, hay phạm lỗi và tỏ ra khó chịu. Một số ít nhà lãnh đạo có khả năng giao tiếp tốt chỉ ngủ 5 tiếng một ngày, đây là trường hợp rất ít. Như Bill Clinton là một trong những người như vậy. Thế thì các bạn trong cái quá trình làm việc thì tuổi trẻ của chúng ta cũng hay là gì, chúng ta hay làm quá đà và chúng ta không có, tại vì chúng ta trẻ, sức khỏe chúng ta tốt, chúng ta không có tập trung giữ gìn và phát triển cái sức khỏe của mình, chúng ta coi đó là mình khỏe lắm, ôi không sao đâu, cứ làm thoải mái. Tuy nhiên nếu mà trong cái trường hợp đó nó xảy ra thời gian dài liên tục thì cộng với lại cái công việc nhiều và chúng ta cộng thêm cái trường hợp mà chúng ta bị stress hay bị gì đó thì nó làm cho chúng ta là trở nên con người mình nó khi mà chúng ta thiếu ngủ, chúng ta mệt mỏi thì con người chúng ta không có tỉnh và chúng ta hay có những hành vi là không có kiểm soát được, chẳng hạn như hay cáu gắt hay với người xung quanh, hay là không có vui vẻ, rồi nó có nhiều cái hành động khác nữa và nó không có tốt trong cái giao tiếp ứng xử và khi chúng ta sử dụng mối quan hệ. Tất nhiên một người chúng ta so sánh một người khỏe mạnh vui, nét mặt tươi, đầy đủ, không có thiếu ngủ thì lúc nào chúng ta cũng là mạnh khỏe và chúng ta cái chỉ số huyết của người ta rất là cao. Như vậy thì các bạn hãy chăm sóc giấc ngủ của mình, đây là một trong những phương pháp rất là quan trọng.